Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện.
Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều. Tôi bình tĩnh và kiên nhẫn khi nhớ về bạn, vì tôi tin tưởng bạn đang cần thời gian để tập trung vào hành trình cá nhân để trưởng thành. Nỗi nhớ và tình yêu của tôi là lời nguyện cầu phước lành đến bên đời bạn. Bạn luôn có tôi, chia xa chỉ là ảo ảnh. Vũ trụ luôn lấp đầy khoảng cách của chúng ta bởi tình yêu trong lành và thánh thiện. Tôi nhớ bạn rất nhiều.